Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, trận chiến giữa đội quân Thiên Đình và tộc Atula đã diễn ra vô cùng quyết liệt. Lúc bấy giờ, Bảo Linh Thượng Tôn gia nhập cuộc chiến đối đầu Atula Vương làm cho thế cục càng trở nên gay cấn. Sau một hồi va chạm, Atula Vương đã bị đánh bay về sau mấy bước mới có thể đứng vững. Nhìn nữ nhân trước mắt, y gằn giọng lên tiếng: "Ta sẽ diệt hết chư thần tam giới, thuyết khởi nguyên hoàn toàn không có ý nghĩa gì với tộc ta. Người tự xưng là người sáng tạo ra Atula lại chẳng biết tộc ta đã đi theo con đường riêng của mình suốt ngàn năm qua, cho nên hôm nay bất kể ngươi có thân phận gì, ngăn cản ta chỉ có một kết cục mà thôi." Lời vừa dứt, Atula ma đao bạo phát ra khí thế kinh người, chỉ trong tích tắc nó đã liền oanh kích về phía Linh Bảo Thượng Tôn. Lúc này, cảm nhận được uy áp mãnh liệt của một kích kia, Sát Tâm Quan Âm cũng phải thốt lên kinh ngạc. Đối diện với một đòn này, hai tay Linh Bảo Thượng Tôn kết ấn, linh thuẫn nháy mắt xuất hiện chống đỡ uy lực mạnh mẽ của Atula ma đao. Không dừng lại ở đó, linh kiếm màu vàng cũng đồng thời phóng thích chém về phía đối phương. Trong khoảnh khắc ấy, nàng lớn tiếng quát: "Atula Vương, người hả cớ gì phải kiên trì vì trận đấu này như vậy? Cuộc chiến trong quá khứ đã chứng minh Atula không thể đánh động được thiên giới, lần này cũng không ngoại lệ." Cơ hồ khi Atula phản kích lại nghe được lời nói kia, chiến ý trong cơ thể lại càng tăng cao, gã tức giận nói: "Ngươi sai rồi, chiến tranh trong quá khứ bại trận là do chưa có ta mà thôi." Dứt lời, sát ý trên người Atula bạo phát, sau đó lao về phía nữ nhân kia sát phạt. Trước tình thế ấy, Linh Bảo Thượng Tôn quyết định sẽ không nhân nhượng. Thân là người sáng tạo ra Atula, nàng là người hiểu rõ năng lực bộ tộc hơn ai hết. Bởi thế, bàn tay khẽ huyễn hóa, một cách sáng thế chi thủ phóng thích ra, khiến toàn bộ không gian được bao phủ bởi quang mang màu vàng chói mắt. Sau đó, năng lực sáng thế truyền vào đá sinh mệnh đản ở trong hư vô. Chỉ thấy cự thạch dưới chân các chiến sĩ lúc này tựa hồ đều rung chuyển. Chỉ trong phút chốc, những tảng đá đã biến thành thạch nhân khổng lồ. Dưới sự điều khiển của Linh Bảo Thượng Tôn, sức tàn phá của cự nhân lúc này không hề thua kém gì Atula. Cục diện trận chiến cũng vì thế mà xoay chuyển, sĩ khí đội quân Thiên Đình tăng mạnh, quân đội hùng hậu kết hợp với thạch binh chẳng bao lâu đã phá tan trận địa của địch. Cũng trong lúc này, tại một nơi khác, Như Lai vừa trở về liền nhận được tin Toma đã biến mất, ông lập tức đi tìm đứa nhóc này. Mà lúc bấy giờ, ở đầu tường thành, thân ảnh Toma đang nhìn lên phía chiến trường trên không thầm nhủ: "Thân là Atula, ta không còn lựa chọn nào khác. Cha ta cũng đến, Atula khai chiến với thiên giới, ta nhất định phải gia nhập trận chiến này." Đúng lúc Toma cầm đao cậy cửa thành thì Như Lai bất ngờ xuất hiện sau lưng. Ông trầm giọng nói: "Này, đừng tùy tiện lấy đao ra chứ. Lén lút ra ngoài không nói một tiếng, thật là không lễ phép. Nếu thanh đao trên tay ngươi làm bản thân hay người khác bị thương thì không phải là chuyện tốt đâu." Phía đối diện, bước chân của Atoma dừng lại, nó hướng mũi đao về phía Như Lai rồi lệnh giọng đáp: "Lão sư, đừng qua đây. Người là thiên thần, ta là Atula, chúng ta là kẻ địch vốn không nên đi cùng nhau." Như Lai khắc đầu khẽ cười, ông đã rất bận rộn rồi nhưng vẫn phải dành thời gian ở đây thuyết phục đứa nhóc này. Sau một hồi, Toma cũng quyết định bỏ đao xuống và theo ông trở về. Lại nói đến tình hình trận chiến giữa thiên giới và Atula, sau khi có sự xuất hiện của thạch binh và cự binh trận thì đội quân Atula đã rơi vào thế yếu. Chính vì thế lúc này, Linh Bảo Thượng Tôn cũng hạ thân xuống. Thấy vậy, Sát Tâm Quan Âm lập tức tiến lại gần hỏi thăm, nàng phất tay khẽ nói: "Ta không sao, chỉ bị thương nhẹ mà thôi. Nhưng như thế này có lẽ sẽ cản được đội quân Atula, mong là chúng sẽ biết khó mà lui." Sắc mặt Sát Tâm âm trầm lên tiếng: "La Hầu đúng là quá mạnh mẽ, ta và Như Lai đều cho rằng ông ta là người mạnh nhất trong tứ đại thiên vương. Vì thế mà quân binh Cuồng Vương do tôi cản, Thượng Tôn đến đây tôi rất cảm kích, nhưng nơi này nguy hiểm, xin người hãy lui về hậu phương." Trong lúc trận chiến giữa thiên giới và Atula tưởng chừng như sắp đi đến hồi kết, thì lúc này tại Long tộc sóng gió bắt đầu nổi lên. Đông Hải Long Vương đang cùng Nam Hải Long Vương bàn về chuyện của Thiên Long giới, thì Nam Hải nghiêm giọng nói: "Trước đó chúng ta bàn về chuyện này rồi, nhưng thiên giới đã sớm chia ra hai phe. Người chủ sự bây giờ đang ở phe ám ảnh, bọn họ đang thúc giục nên ta phải sớm cho họ một câu trả lời." Nghe vậy, Đông Hải Long Vương quay người lạnh lùng lên tiếng: "Không bàn chuyện này nữa, Long tộc uy nghiêm há lại có thể bắt tay với ám hồn." Đúng lúc ấy, một người mặc áo choàng đen xuất hiện, chặn trước mặt Đông Hải Vương rồi nói: "Lối suy nghĩ của ông quá bảo thủ rồi, kẻ không biết thức thời ắt sẽ bị tiêu diệt." Lời vừa dứt, một thanh đao sắc nhọn đã đâm xuyên qua ngực lão Long Vương, khiến ông trợn mắt kinh ngạc. Đến đây thì cũng hết tập 36 Tây Hành Kỳ. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.